Good morning and welcome to Consider This. I'm your host, Craig Smith. Today, my guests and I are talking about our bucket lists. A bucket list is a list of things that you want to do before a certain age or during your life. For example, I've never flown in a helicopter, and I would like to do that. Jake and Laura, have you ever flown in a helicopter? No, I haven't. But I've flown in a small plane. It's pretty cool. I have. It's really fun because you have a great view of everything. What are some of the things on your bucket lists? Well, I've never really thought about a bucket list. But I really like singing. And I'm a pretty good singer. I think I'd like to sing at an open mic session. And I've never been to Washington, D.C. It's the capital of my country. So I'd like to do that. I really like cars, and I've never driven a sports car. I would love to drive something like a Porsche or a Maserati. Wow, that's interesting. Okay, after a commercial break, I'm going to talk about how to make a bucket list. Okay, so you have just listened to the speakers. They talk about what they want to do. Okay, so now can you list for me? So what do they want to do? Khánh Linh nào, can you? Mình nghe được không ạ? Em mới nghe được cái đoạn flown in a helicopter xong rồi nhà em hàng xóm bị ồn nên là em không nghe được rõ miệng sau. Yeah. So do you need to listen again? Các bạn có cần nghe lại không? Tôi cho các bạn nghe lại một lần nha. Để nghe lại nha. Good morning and welcome to Consider This. I'm your host, Craig Smith. Today, my guests and I are talking about our bucket lists. A bucket list is a list of things that you want to do before a certain age or during your life. For example, I've never flown in a helicopter, and I would like to do that. Jake and Laura, have you ever flown in a helicopter? No, I haven't. But I've flown in a small plane. It's pretty cool. I have. It's really fun because you have a great view of everything. What are some of the things on your bucket lists? Well, I've never really thought about a bucket list. But I really like singing. And I'm a pretty good singer. I think I'd like to sing at an open mic session. And I've never been to Washington, D.C. It's the capital of my country. So I'd like to do that. I really like cars, and I've never driven a sports car. I would love to drive something like a Porsche or a Maserati. Wow, that's interesting. Okay, after a commercial break, I'm going to talk about how to make a bucket list. Okay, so you have just listened to the things or maybe the activities the speakers want to do. Now, can you tell me what do they want to do? Khánh Linh, please, again. Flown in a helicopter. Yes, go to Washington D.C. Drive a sport car. Sing at an open mic season. So Xong rồi em không chắc là có cái ride a motorcar không, hình như không. Motorcycle, right? So actually there are 4 things, right? 4 activities they want to do, right? So who want to fly in helicopter? Actually we have a woman and a man, right? So which person want to do which activities, alright? Bây giờ một bạn ở đây bạn Linh đã liệt kê tới 4 cái hoạt động rồi đúng không ạ? Thì bây giờ các bạn sẽ xem là ở đây mình sẽ có 2 người, a woman and a man. So which one choose do which activity, alright? Xem ai lựa chọn là muốn làm cái hoạt động nào, được chưa? Tâm Như nào. So a better woman. Towards Manslaya, drive a sport car and go the way to DC device. Go to the Washington D.C. Right? Is that true?
No, okay, thank you. So how about here? How about the man? How about the man? Which activities does the man want to do? Yep. Hello. Hello. Which activities does the man want to do? Ở đây mình sẽ có 4 hoạt động đúng không? Vừa nãy bạn Tâm Như đã nói là về người women rồi. Còn according to you, theo em thì cái người đàn ông người ta muốn làm gì nào? Hello? Em phân vân giữa ride the motorcycle với lại fly in a helicopter. Fly in helicopter. Em nghe được Vâng, có sir. là drive a motorcycle đúng không? Thế vậy người đàn ông, how about the man cơ? Người đàn ông muốn làm gì nào? So what activities does the man want to do? Cái người đàn ông á, ông ấy muốn làm gì? Nghe được không? Em nghe được cái đoạn đấy không? Hình như có một đoạn ông ấy bảo là ông chưa từng đi một cái gì đó ấy, nên ông muốn. Thì em phân vân giữa hai cái đáp án này. Còn gì nữa Như là không? ông chưa được bay hay là nó chưa được bay bao giờ. Thế còn gì nữa không? Ông còn muốn làm gì nữa? Sau đó chắc chắn là sẽ có go to Washington DC rồi. Go to Washington DC, right? Đây là của người đàn ông đúng không? Ờ. Còn gì nữa không? Anything else? Ở đây mình có là sing Em- at an open mic session and fly in a helicopter. Vậy trong hai cái này người đàn ông muốn làm gì nữa không? Trong hai cái này người đàn ông muốn làm gì nữa không nhỉ? Ngoài cái là go to Washington DC. Chắc là mình không nghe rõ. Hình như ông đấy ông bảo là ông nó hát rất tốt thì sao ấy. Cái hát rất hay gì đó. Ông bảo ông hát giỏi. So actually he wants to sing in an open mic session. Yeah, that's great. Đúng rồi. Được chưa? Còn gì nữa không ạ? Fly in a helicopter. So who wants to fly in a helicopter? Thế vậy ai muốn bay trên cái trực thăng ạ? Who? The man or the woman? The man hay the woman ạ? Tuấn Anh? The man ạ. Yeah, the man. Actually, the woman. So, she has flown in a helicopter. Người phụ nữ đã từng bay rồi. Người đàn ông cũng bay nhưng mà in a small plane, alright? Ở trên cái máy bay nhỏ. Giờ cô sẽ cho mọi người nghe lại nhé, từng nội dung một nhé. Good morning, and welcome to Consider This. I'm your host, Craig Smith. Today, my guests and I are talking about our bucket lists. Talk about bucket list. A bucket list is a list of things that you want to do before a certain age or during your life. For example, I've never flown in a helicopter. For example, I have never flown in helicopter. I would like to do that. Jake and Laura, have you ever flown in a helicopter? No, I haven't. But I've flown Not the man. So the man, he said that he hasn't, right? He hasn't flown in a helicopter. in a small plane. Smart It's plane. pretty cool. I have. It's really fun because you have a great view Đó, còn người phụ nữ thì sao? I have, right? of everything. What are some of the things on your bucket lists? Well, I've never really thought about a bucket list. But you know, I really like singing. Đây, cái ông này, I really like singing. Yeah. I'm a pretty good singer. I think I'd like to sing at an open mic session. And I've never been to Washington, D.C.
I've never been to Washington, D.C. E. It's the capital of my country, so I'd like to do that. I really like cars. Còn người phụ nữ là gì? I really like cars. And I've never driven a sports car. I would love to drive something like a Porsche or a Maserati. Wow, that's interesting. Okay, after a commercial break. Nó được chưa? Rồi, okay. So now let's move to the next part. The next part. Listen for the main ideas. Listen to the second part of the postcard. Number the sentences in the correct order. Then underline the two main ideas, right? Được chưa? Bây giờ thì mình sẽ nghe phần 2 và mình sẽ sắp xếp những cái câu theo thứ tự. Được chưa? You go ahead a little bit. Đi rồi. Sao đấy anh? Listen, please. I have a couple of tips for making a bucket list. First, try to be realistic. Your list should include things that you think are possible. For example, traveling into space is probably not possible, so traveling to Europe is probably a better option. Next, don't include too many things on your list. You probably won't have time to do all the things on a very long list. One idea is to have one or two big things, like traveling around the world, and several smaller things, like buying a car or moving to another city. Thanks for listening, and good luck with your bucket list. Okay, so do you need to listen again? Các bạn có cần nghe lại không ạ? Hello, so do you need to listen again, everyone? Không ai cần nghe lại à? Okay, so now. Nghe lại cô. Rồi, Tường không cần nghe lại. I have a couple of tips for making a bucket list. First, try to be realistic. Your list should include things that you think are possible. For example, traveling into space is probably not possible, so traveling to Europe is probably a better option. Next, don't include too many things on your list. You probably won't have time to do all the things on a very long list. One idea is to have one or two big things, like traveling around the world, and several smaller things, like buying a car or moving to another city. Thanks for listening, and good luck with your bucket list. Okay, so now, person, can you tell me what is the first one? How to make a bucket list? The first one. My please. What is the first one? What's the first try to be realistic? No. Nope. So what is the first one? Because em nghĩ nó là I think. okay, I had a couple of tips for making a bucket list. Okay, so according to you, you think that this sentence is the first one, right? Okay. No, that's great. Đôi khi những cái từ, đúng không? Mọi người sẽ thấy là những cái từ đôi khi nó là first, nó có từ first, đúng không? Nhưng mà nó không phải là first, right? Thank you. Now, how about you, Tâm Như nào? Tâm Như, please. What is the second one? Second was a change for listeners
And you let's wish ya Chưa Paslik. chưa gì đã thank for listening rồi. Đó là từ cuối luôn rồi chứ nhỉ? Câu tiếp theo sẽ là gì ạ? Okay, so I have a couple of tips for making a bucket list. Ngầm tiếp đó thì sẽ là câu nào thì sẽ là hợp lý nhỉ? First try to be slick. First try to be realistic, right? Realistic. Mình sẽ có từ realistic ở đây sẽ có nghĩa là gì nhỉ? Realistic. Realistic, what does it mean? Real. Thực tế. Yes, đúng rồi, mình sẽ có từ real. Đúng không ạ? Real ở đây mình sẽ có là cái gì đó make real thật, đúng không ạ? Oh, it's so real. Đó, thì mình sẽ có realistic. Nó sẽ có nghĩa là thực tế, đúng không ạ? Làm cái gì đó, try to be realistic. Thử cái gì đó rất thực tế đi, đúng không ạ? Ở đây mình sẽ có cái từ này là tính từ realistic, đúng không ạ? Mọi người cứ nhớ này, những cái từ nào mà có đuôi xx này, đúng không ạ? Thì nó sẽ là tính từ, được chưa ạ? Rồi, it's number 2, right? Rồi, first try to be realistic. Đó, tiếp 2. Now, the third sentence. Câu thứ 3 sẽ là gì nhỉ? Câu thứ 3, Tuấn Anh, what is the third one? Câu 3 là like don't include too many things on your list. Ở cái câu đầu nha, ở cái câu tiếp theo người ta nói nè, người ta nói các bạn sẽ có thể link với nhau nha. First try to be realistic, đúng không? Làm cái gì đó nó thực tế đi, đúng không? Thì bây giờ mình sẽ phải có nhé, có cái điểm nào mà nó liên quan đến câu 2 này, đúng không? Chưa, bây giờ người ta bảo làm cái gì đó thực tế đi, nhưng mà bây giờ người ta không nói mình làm như nào, đúng không? Thì làm sao mình biết được? Nó sẽ có cái câu nào mà nó để ví dụ câu đầu ạ. Giải thích không? Your list should include. Cái từ khóa là thing possible. Nó liên quan đến câu realistic. Your list should include things that you think are possible, right? Đúng không ạ? Đây này, nên mình sẽ phải làm sao? Should include things you think are possible, right? Đúng không ạ? Về cái gì mà possible, that means so it's in your hand, so you can easy to make it come true, right? Là những cái gì đó mình có thể biến nó thành sự thật được, đúng không ạ? Thì nó là realistic, đúng không ạ? Rồi, thank you Tuấn Anh. And how about Khánh Linh now? So where is the next sentence? Next don't include too many things on your list. Yeah, that's great. Next, don't include too many things on your list, right? Actually, people usually think that, oh, so I have to list lots of things, and you try to list lots of things, but then you can't do everything. Nhưng mà sau đó thì mình đã không thể làm được hết, đúng không ạ? Rồi, now the next one, mine. So where is the next one? Number 5. Hai là Nào, cái number 5 nó sẽ là paraphrase cho cái don't include too many things. So probably won't have time to do all of the things on a very long list. Yeah, so number 5 here, nó sẽ là paraphrase or maybe it's explain for this sentence, right? Nó sẽ là cái câu để giải thích cho cái câu trên, câu 4, đúng không ạ? As a fine, right? Đúng không ạ? You probably won't have time to do all the things on a very long list. And the last one, actually it's really easy, right? Câu cuối cùng sẽ là câu gì ạ? Thank you. Yes, thế là câu thank you for your listening. And good luck with your bucket list. Đúng không ạ? Rồi, so now we will go to talk about your personal bucket list. Hôm trước cô
Cô có bảo các bạn là nói về cái bucket list của các bạn rồi đúng không ạ? Nhưng mà các bạn vẫn chưa nghĩ ra, thì hôm nay mình thử nói cho cô về cái bucket list của mọi người nha. So you will have two big things and two smaller things, right? Đúng không? Bây giờ mình sẽ nói là 4 điều mà các bạn cần, đúng không? 4 cái mà các bạn chắc chắn sẽ phải đạt được trong cuộc đời của các bạn. Từ giờ cho đến già chắc chắn là các bạn sẽ đạt được. Được chưa? Các bạn sẽ phải ghi ra và chắc chắn các bạn sẽ phải đạt được điều đấy từ giờ cho đến già. Đấy là cái định nghĩa của cái từ bucket list, đúng không ạ? Là cái mà các bạn sẽ phải đạt được trong cuộc đời của các bạn. Đó, được chưa? Rồi, Hiệp nào, how about you? Can you tell me about your bucket list? So two big things, 2 điều lớn nào, 2 điều quan trọng, two important things in your life. Two most important things in your life. 2 điều quan trọng nhất xem nào. Chắc chắn sẽ phải làm. Nói ra là phải làm. Ví dụ 2 cái điều chắc chắn nhất là gì? Cưới vợ chẳng hạn, đúng không? Có cưới vợ không? Có, đúng không? Cái chưa biết. À, chưa biết nào. Ra trường. Bây giờ đang học đại học đúng không? Vâng ạ. Thì chắc chắn ra trường không? Hay là cũng chưa biết? Cái gọi chắc chắn nhỉ. Đúng rồi, cái ra trường là chắc chắn, đúng không? Ví dụ là gì? Em sẽ ra trường với bằng gì? Bằng khá, bằng giỏi hay bằng xuất sắc? Đúng không? Đấy là một cái Chắc bucket list. Thì hoặc là em sẽ chỉ cần là ví dụ em muốn là ra trường đúng hạn này, đúng hạn, hay là ra trường sớm hơn. Đấy là một đúng cái hạn bucket list. là giỏi lắm thôi, còn sớm hơn nữa. Không, có thể hơn. Mình cứ học tập chăm chỉ là mình có thể, thay vì các bạn học 5 năm đúng không? Các bạn có thể học được 4 năm mà. Đúng không? Rồi, nào sau. Em cũng học tập chăm chỉ lắm mà sao em vẫn cứ phải nợ môn thế này. À. Ra cái đấy là do ăn ở rồi. Nào, so bây giờ nói cho cô nào. The first point, the first one. Nào, điều đầu tiên là gì nào? The first things. I want to graduate in at 1, 2, 3, 4 2022 and in So you want to graduate in 2022? yes. And you want to graduate in time. Mình sẽ có là I want to graduate in time. Đúng không? Đúng hả? Yeah. Yep. Anything else? Chắc chắn là phải ấy đúng không? Rồi. And Còn gì nữa không? Chắc chắn have a good job. Have a good job. Good focus. No. Good job. More closer. Ví dụ mình sẽ nói là mình muốn là làm việc trong công ty nào thì nó sẽ realistic hơn, đúng không? Ví dụ em muốn làm việc trong Samsung này, em muốn làm việc trong Panasonic này, đúng không? Những cái tập đoàn lớn hay những tập đoàn hay những công ty như thế nào? It's kind of company. Đúng không? Thì em nói là sau khi ra trường em muốn làm việc ở đâu? Vị trí. I will work in Hanwha Aerospace company. It's a big company. Công ty lớn là thế nào nhỉ? Either thường thường ở cái công ty lớn ấy, mình sẽ là corporation, tập đoàn. Corporation. Yeah. Những cái company là nó là những cái nhỏ thì mình sẽ gọi là company, alright? Hoặc là mình sẽ corporation hoặc là group thì là những cái tập đoàn lớn thì mình sẽ sử dụng 2 cái từ đấy. How about the position, về vị trí thì sao? Nhân viên hay là gì? Engineer. Okay, so you want to be an engineer, right? Not in cái gì đó company, in cái gì đó cooperation, đúng không? Đó, it's a two big things, right? Rồi, that's great. Đó là 2 điều lớn trong your bucket list. Now, how about you, Tuấn Anh? How about you? Tuấn Anh học FPT.
Đâu, em học thị lực mà cô. Chắc ai ở FPT này? Bạn của em à? Vâng, Dũng của con nhầm Dũng không? Dũng hỏi FPT. Now, so can you tell me two Oh. big things? So the first one. Too big thing. The first one. Điều đầu tiên là gì? I want to get married before the age of 30, After 30. 30. So you got married after 30. Okay. Anything else? Thứ hai là gì? Two Em big. chưa biết của đúng rồi. I wanna to do collaboration. I want to work in a corporation, in a big corporation, or maybe ví dụ in tập đoàn nào chứ? Tập đoàn nào? Mình có một cái point để mình nhắm đến chưa? Ví dụ mình muốn làm ở trong tập đoàn nào? International này. Viettel. So I want to work in Viettel, right? Viettel Corporation. Rồi, tập đoàn Viettel đúng không? That's great. Rồi. How about you, Linh? How about you? In interpreting, the first I want to have my own hobby before the age of 30. Your own apartment, right? My own house. Own my own house. house. That's great. Your own house. After 30? Yes. Before 30. Trước vâng. Before 30. After 30 thì biết đến bao giờ, đúng không? Yeah. After 30 thì 40 đúng không? 40, 50, right? Okay, before 30. Make sure. And the second thing, I want to be fluent in two languages because I think it will bring many opportunity and increase my value. Yes, that's great. So you want to influence in two languages, English and English because I think it will bring my opportunity and increase my value. What other language? The first is English, and I think the second is Japan. Japanese. Because I think Japan's is so mạnh về kinh tế nói nào. Japanese. So the second language is Japanese because you think that Japan is a big country, right? It's a big country and it have strength in economic. Yes. Nhớ nha, Japanese and Japan. Một cái là ngôn ngữ, một cái là đất nước nha. But actually it's quite difficult to study. Hơi khó để học đó. Bởi vì nó có 3 bộ chữ lận cơ. Mình thử chưa? So have you ever tried? Chưa. Thử đi. Actually you have tried and you will find out. So what kind of what languages can you learn? Actually I tried Chinese, Japanese and Korean. Actually and to me I think that is quite difficult for me because it's not like a Vietnamese and English. Ba cái chữ đấy nó hơi khó học một xíu, ba cái ngôn ngữ đấy nó hơi khó học. Rồi tiếp theo là Mai nè, how about you? Mai, how about you? Mai,
Hello Mai. Alo Mai. Mai ơi, Mai đâu rồi? Tâm Như nào? How about you, Tâm Như? Ai à? Đậu là sao cô? Đậu đại học đấy. Past university exam. Has university exam is So a university. You want to pass the first part. You want to pass university exam, right? Yes. The second one. The second one, I can have a big house and car. Okay, so what you want to have a house and your own car. So when? Once I 30 years. Before 30, right? So you want to have your own car and house before 30. Yes. Okay. Yes, big thing. Has post my parents. I post my house. Okay. Rồi, okay, thank you. Rồi, các bạn có những cái ý tưởng lớn đó. Big thing. Được chưa? Nhớ nhé, các bạn sẽ phải làm sao? Actually, you have to write down. You have to write down it every day, or maybe you have to think about it every day. So maybe some days it will come true. Nó gọi là cái attractive. Nó sẽ gọi là sự hấp dẫn. Nếu mà các bạn nghĩ đến nó, ngày nào cũng nghĩ đến nó, hoặc là các bạn ngày nào cũng viết nó ra. Nó kiểu như là gửi tín hiệu đến vũ trụ, và vũ trụ sẽ gửi lại cho các bạn á, kiểu như thế. Cái đấy là sếp cô dạy cô thế. Còn cô cũng chưa thử. Nhưng mà mình nên nghĩ đến nó. Mình nên nghĩ đến cái mục tiêu của mình, để mình sẽ có một cái để mình hướng đến. Được rồi. Okay, so you have always think about your dream. Actually, one day the dream will come true. Và một ngày nào đó thì cái ước mơ đó nó sẽ thành sự thật. Đúng không ạ? Dream, make your dream come true. Biến cái gì? Biến giấc mơ thành sự thật, thành hiện thực. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ đi đến cái phần là review nha mọi người nha. Okay, so now we will go to the review. No. Right now, look at old and new pictures of pigberries, penises, veneer. Then answer the question: in what ways do you think the city has changed since the 1970s? Alright. Nha, các bạn chú ý cái này là những năm 70. Được chưa? Những năm 70. So you have to compare two pictures for me, please. Bây giờ các bạn sẽ miêu tả hai bức tranh và so sánh hai bức tranh. Và các bạn thấy là có những cái gì thay đổi ở trong có những cái gì khác biệt ở trong hai bức tranh. Dạ. Và các bạn sẽ nói về cái sự thay đổi của cái thành phố đấy. Ví dụ ở cái thành phố đấy vào những năm 1970 thì nó sẽ khác gì với cái thành phố đấy ở những năm những thế kỷ 21 chẳng hạn. Đó, được chưa? So you have to compare two things, two pictures, not the first person Hiệp nào. So what can you see in the first picture? Nào, bây giờ mình nói đến bức tranh thứ nhất trước nha. So what can you see in the first picture? Rồi. Hello. Dạ. What can you see in the first picture? Em đang tìm từ để miêu tả nó. Mình miêu tả cái bức tranh thứ nhất đi. Mình thấy cái thành phố này như thế nào nhỉ? Về giao thông này, về cơ sở hạ tầng này, instruction này,
rồi về traffic này, rồi về đời sống này, đúng không ạ? Living standard này, rồi về people này, về life này, rồi về economic, về kinh tế này. Đó, mình nhìn được gì thì mình sẽ nhìn trong bức tranh này được gì thì mình sẽ nói. Ví dụ mình nhìn ở trong bức tranh thứ nhất, đúng không ạ? Mình nhìn ở đây thì những năm 1970 thì cái thành phố này nó như thế nào nhỉ? Mình nhìn thấy nó còn rất là nhiều cột khói này. Thì đây là một thành phố, lúc đấy là nó đang là thành phố gì? Công nghiệp. Yes. Thì mình sẽ nói nào. So in the 1970s, this country was a industry country. Industry city, right? Là một thành phố công nghiệp, đúng không ạ? Bởi vì mình có thể nhìn thấy cái gì? Rất nhiều bụi, smoke. Smoke, right? Đúng không? So actually you can see that the smoke covers the city. Khói, đúng không? Nó có cover, nó bao phủ thành phố, đúng không ạ? Còn gì nữa? Các nhà máy, đúng không? Các nhà máy. So you can see that there are lots of nhà máy. Manufacture, mình sẽ có là manufacture là các nhà máy, đúng không? With chimney, đúng không? With a chimney, so it leaves, đúng không? It leaves smoke in the air, đúng không ạ? Các bạn có thể nhớ này. There are many manufacturers with chimney, đúng không ạ? Với các cái cột đấy là ống khói, đúng không ạ? Với cả ống khói, with chimneys, nó làm sao? They released, nó thải gì ạ? Release smoke into the air, đúng không ạ? Nó thải khói vào trong không khí, đúng không ạ? So when we look at this picture, we can imagine that the environment here is quite. Khi mình nhìn thấy đây thì mình sẽ thấy là cái môi trường Ôi, yeah. Có out ra không ạ? Tại vì em thấy nó báo hết giờ rồi. Out đi mọi người, out đi xong mình làm vào lại cái link này nhé mọi người nhé. Dạ Out vâng. đi vào lại. Rồi khi mà chúng ta vừa nói là nhìn thấy những cái nhà máy, đúng không? Với cái cột khói này, thả khói đi đâu trời, thì mình có thể thấy rằng, đúng không? So actually you can see that the environment in the city was polluted, đúng không ạ? Thì cái môi trường ở đây nó khá là bị ô nhiễm, đúng không? Nào, một bạn nói tiếp cho cô nào. Một bạn miêu tả tiếp. Cái này nó giống học về cái gì nhỉ? Kiểu như học về lịch sử địa lý gì đó. Nào, một bạn miêu tả tiếp cho cô nào, Tuấn Anh nào. Cái bức tranh ở bên á, cái bức tranh ở thành phố cũ ấy. Nào, cô vừa đã miêu tả cho các bạn về tổng quan một xíu rồi nhá. Bây giờ các bạn đi vào detail, chi tiết đi. Ví dụ các bạn nhìn thấy là cơ sở hạ tầng, their infrastructure. Cơ sở hạ tầng thì sao nhỉ? Tuấn Anh infrastructure. Về cơ sở hạ tầng thì sao? A better infrastructure
Mình nhìn thấy cơ sở hạ tầng làm sao nhỉ? Tuấn Anh ơi, Tuấn Anh đâu rồi? Cơ sở hạ tầng thì chưa mấy phát triển đúng không? Thì mình sẽ nói nào. Vẫn chưa có nhiều tòa nhà cao tầng, đúng không? Không có nhiều tòa nhà cao tầng. Và về cơ sở hạ tầng về cho giao thông ấy thì cũng chưa được phát triển. Thì mình sẽ nói nào. Về cơ sở hạ tầng thì chưa được phát triển này. Mình sẽ nói nào. Alo Tuấn, cô đã đưa tiếng Việt rồi, bây giờ chỉ việc nói tiếng Anh thôi mà cũng. Nào, alo, đâu rồi? Tuấn Anh. Infrastructure chưa phát triển. Infrastructure Wasn't chưa phát no triển. No gì? chưa phát triển. no Chưa phát triển. no grow. Wasn't growth. Chưa phát triển. Wasn't growth. Rồi, còn gì nữa không? Ví dụ là wasn't growth. Ví dụ chưa có nhiều tòa nhà chưa có nhiều tòa nhà cao tầng. Nông thôn building. Vớ vẩn là no thôn building. Đấy là đang dùng word by word là không có cái gì đó tồn tại ở đâu đó thì mình sẽ sử dụng cấu trúc gì? Hả? There làm sao? There weren't high buildings. There weren't a lot high buildings, đúng không? Chưa có nhiều tòa nhà cao tầng thì mình nhớ là có cái gì hay không có cái gì, hay là ai đó ở đâu thì mình sử dụng cấu trúc là there is và there are và there was và there were. There cộng với to be ấy, được chưa? Để chị cái gì đó tồn tại đâu nha, chứ không phải là no nha. No là không rồi. Rồi tiếp theo về cơ sở hạ tầng về giao thông. Giao thông thì sao? Transport. Transportation. Develop chưa phát triển. Transport stations. Infrastructure. Wasn't Undeveloped. Okay. Undeveloped. Rồi, không phát triển. Undeveloped. Right. Rồi, không phát triển. Rồi, còn gì nữa không nhỉ? Cái này thì mình sẽ ví dụ là về population, về dân số đi. Tiếp theo nào, Khánh Linh nào. Population. Về dân số đi chẳng hạn. Về dân số và kinh tế đi. Về population dân số mình nhìn trên đường thì mình biết nào. Dân số là popular. Population Population is the more. Dân số thì chưa ví dụ dân số thì chưa đông đúc đúng không, hay là gì nhỉ? Mình dùng cái từ gì nhỉ? Dân số chưa đông đúc nhỉ? Isn't as crowded area. Đúng không? Isn't. Mình có thể dùng là dân số thì chưa nhiều đi, chưa đông đúc đi, thì mình sẽ là gì? Population as crowded as now. Actually the population wasn't crowded. Nha, chưa đông đúc này. Wasn't crowded. Chưa đông đúc. Rồi còn gì nữa không? Về kinh tế, economic. Kinh tế ở đây sẽ chỉ phụ thuộc vào gì?
Agriculture. Agriculture. Nhưng mà em nhìn thấy ở đây nó có đồng ruộng mấy đâu, đúng không? Nó toàn nhà máy thôi. No, agriculture là nông nghiệp đúng Nông không nghiệp, đúng rồi. Còn cái này nó sẽ phải phụ thuộc vào gì? ạ? Industrial. Đúng rồi, industrial, đúng không ạ? So the economic just depend on mình phụ Just thuộc. depend on industrial. Yes, industry, right? So the economic just depend on industry, đúng không ạ? Industrial là tính từ, industry là danh từ, đúng không ạ? Chỉ phụ thuộc vào công nghiệp. Hoặc là mình có thể là heavy industry, công nghiệp nặng. Thấy chưa? Nó sẽ có những cái ngành, đúng không ạ? Mình sẽ chia ra công nghiệp nặng và công nghiệp nhẹ. Thì ở đây nếu mà những cái công nghiệp mà nó xả ra khói thì có thể nó là công nghiệp nặng, đúng không ạ? Đó thì mình có thể là heavy industrial, đúng không ạ? Rồi tiếp theo sang cái bức tranh thứ hai. Bức tranh thứ hai thì nó sẽ easy hơn với mọi người, đúng không ạ? Now, so the second one, Mai, please. Can you describe for me the second picture? Mai. Hello, Mai. Dạ. Trong bức tranh thứ hai thì mình thấy gì nhỉ? Ví dụ về cơ sở hạ tầng, đúng không? Thì mình thấy thế nào ạ? Infrastructure. How about infrastructure thì sao nhỉ? Cơ sở hạ tầng thì phát triển khá là mạnh, đúng không ạ? Phát triển Có nhiều tòa nhà cao tầng. many high-rise building. Yes, there are many high-rise buildings, đúng không ạ? Có nhiều tòa nhà cao tầng này. Rồi là gì nữa không ạ? Về transportation, về giao thông thì sao ạ? Giao thông thì cái này là dễ dàng di chuyển, đúng không? Bởi vì mình nhìn thấy này sẽ có rất là nhiều cơ sở hạ tầng giao thông thì thuận tiện, đúng không? Thì mình sẽ nói thế nào? Transportation is convenient because hệ thống gì? Hệ thống cầu, đúng không? Ví dụ có nhiều cây cầu đi, đúng không ạ? There are Có thêm nhiều cây cầu không cô? Đúng rồi, có nhiều cây cầu, đúng không ạ? Ở kia mình nhìn thấy có đúng một cái, đúng không ạ? Nhưng mà ở cái bức tranh tiếp theo thì cái hệ thống giao thông của nó phát triển, đúng không ạ? Và có thêm nhiều những cái cây cầu chẳng hạn thì mình sẽ nói nào? There are more. There are more bridges. There are more. There are more bridges. Bridges. Bridge. Đọc là bridge. Bridge. Mình sẽ có cây cầu là bridge. Đây, mình có cây cầu là bridge, đúng không ạ? Nhưng mà khi mà mình thêm đuôi s vào nhiều cây cầu thì mình sẽ đọc là bridges. Bridges, đúng không ạ? There are more bridges. Vì thế gì ạ? Hệ thống giao thông rất là làm sao ạ? Phát triển. Convenient. Thôi mình dùng từ convenient ở trước rồi. Ở đây mình sẽ dùng là transport system is very phát triển is very developing. Yes, developing, right, đúng không ạ? Nó rất là phát triển, đúng không ạ? Về transportation system, hệ thống giao thông. Rồi, đó là những cái mà mình có thể qua, đúng không ạ? And how about the environment? Về môi trường thì sao nhỉ? Tâm Như nào? How about the environment? Tâm Như. There are more street. Không, nói xong cái về nhiều environment, đúng rồi. Về environment thì mình thấy như thế nào ạ? Easy. Về môi trường thì làm sao? This done protest. The environment
is improved. Về môi trường được cải thiện. Được cải thiện về điều gì nhỉ? Có nhiều cây xanh. Có nhiều cây xanh. There has many trees. There are more green trees, đúng không? Có nhiều cây xanh. There are, không phải there. They have, they has nha. There are more green trees, đúng không? Green trees. So, the fresh, the air is, nên là làm sao? Không khí thì sẽ làm sao? The air is distant pollution. The air is fresher. Không khí thì sẽ làm sao? Trong lành hơn, đúng không? Rồi, Yes. thì đấy là chúng ta vừa miêu tả qua hai bức tranh nhé. Thì mọi người về mọi người nhìn, xong mọi người miêu tả thêm, được chưa? Alright, so now we will go to listening. Listen for specific information. Listen to the radio show Training Cities. Check the changings to the Pittsburgh that Amy mentions. Được chưa? Bây giờ mình sẽ xem là Amy đề cập đến những gì đã thay đổi ở cái thành phố này nhé mọi người nha. Listen please. Nè. Mọi người nghe một lần thôi hãy. Good afternoon. For today's episode of Changing Cities, I'm in Pittsburgh, Pennsylvania. Thanks for inviting me to visit your hometown, Amy. It's beautiful here. Yes, it's beautiful now, but it has changed a lot. Really? How has it changed? Pittsburgh was a very industrial city in the past, and it was really polluted. They've really cleaned it up. Oh, wow. How long has it been this way? Since the 1980s, I think. That's when the factories closed and the city started to change. So what kinds of changes have happened? Oh, lots of things. They've created a lot of green spaces with walking trails and playgrounds. They've also put in pedestrian areas and created bike lanes. So now people walk and bike a lot more. That's really cool. Hey, what are all those people doing around that truck? Oh, that's a food truck. Do you have those in your city? No, we don't. Food trucks have become very popular in the US. They have lots of different kinds of food, and it's fast and not very expensive. That's a great idea. That truck has Chinese food. Do you want some? Yeah, I'm hungry. Okay, so you have just listened to the changes in the city that Army mentions. So now can you tell me, what have they done? Nào một bạn nói cho cô là họ đã làm gì nào? Hiệp nào. Hiệp please. Hiệp. Hello. What have they done? Dạ. Họ đã làm những cái gì? What have they done to change the city? Em không nghe rõ. Nghe rõ. Nghe rõ một rành đấy mà không nghe rõ. Không biết chú em vừa nãy sao em không nghe rõ nữa. Bị chập nở. Tuấn Anh nào. Tuấn Anh. Em cũng không nghe rõ. Không nghe rõ là có do các bạn không nghe rõ hay là do cái đường truyền mạng không rõ? Mạng em yếu quá. Mạng yếu à? Linh nghe được không Linh? Nếu mà nghe rõ thì có create green space này. Nếu mà nghe rõ là nghe được, thế nếu không nghe rõ là sao? Không, ý nghe rõ là nghe từng từ một, còn phán đoán là theo từng cái từ keyword để em phán đoán ra thêm nhé. Now, so the first one is created green space này. Created green spaces, green playgrounds, pedestrian area created by plane
hình như là có thêm cả build new factories. Build new factory. Có nghĩa là ở đây là create green spaces, right? So put in playgrounds, put in pedestrian areas, created bike lanes, right? Đấy là những cái em nghe được đúng không? Rồi, how about you, Mai? How about you? Moon ở bên ngoài à? Tại sao lại mở cửa ra? Em thì không nghe thấy cái mà New the New Factory ạ. Không nghe thấy cái này đúng không? Thế còn lại những cái khác thì em nghe được đúng không? Mình nghe được cái gì nhỉ? Mình nghe được thêm cái gì không? Giống bạn thôi cô ạ. Giống bạn ạ. À? Các anh nghe khác bạn không? Các anh nghe khác bạn không? Không ai nghe khác bạn à? Để cô cho các bạn nghe lại nhé. Good afternoon. For today's episode of Changing Cities, I'm in Pittsburgh, Pennsylvania. Thanks for inviting me to visit your hometown, Amy. It's beautiful here. Yes, it's beautiful now, but it has changed a lot. Really? How has it changed? Pittsburgh was a very industrial city in the past, and it was really polluted. They've really cleaned it up. Oh, wow. How long has it been this way? Since the 1980s, I think. That's when the factories closed and the city started to change. So what kinds of changes have happened? Oh, lots of things. They've created a lot of green spaces with walking trails and playgrounds. They've also put in pedestrian areas and created bike lanes. So now people walk and bike a lot more. That's really cool. Hey, what are all those people doing around that truck? Oh, that's a food truck. Do you have those in your city? No, we don't. Food trucks have become very popular in the US. They have lots of different kinds of food, and it's fast and not very expensive. That's a great idea. That truck has Chinese food. Do you want some? Yeah, I'm hungry. Rồi sau khi các bạn nghe lại thì các bạn đã clear hơn chưa ạ? Em thay đổi ý đã. So where do you want to change? Em bỏ cái build new factory đi thay bằng clean up the city. Clean up the city, right? Anything else? Còn gì nữa không? Hết rồi. Hết nè. It's near. Còn cái made working chết đúng không? Yeah, it's a made work controls. Đúng rồi. Đường đi bộ. Yes. Đó là những cái ý mà các bạn nghe được đúng không? Chỉ cần nghe lại lần 2 là các bạn nghe được rồi đúng không ạ? So they have cleaned up the city and created green spaces, made the work controls, put in playgrounds and put in pedestrian areas and created bike lanes, right? Vì cái đoạn này nó khá là dễ nghe, đúng không ạ? Nó khá là dễ nghe nhưng mà chẳng qua là mình chưa có catch hoặc là mình chưa có nghe rõ thôi, đúng không ạ? Chứ còn cái đoạn này nó dễ nghe chứ nó không khó nghe. Nếu các bạn đi thi IELTS thì các bạn còn khó nghe nữa. Các bạn cũng chỉ được nghe một lần thôi. Đấy là lý do mà làm sao cô chỉ cho các bạn nghe một lần, để cho các bạn quen với cái việc là các bạn sẽ phải take note. Và các bạn khi các bạn nghe thì các bạn sẽ phải làm sao? Các bạn sẽ phải là underline the keyword. Các bạn sẽ underline the keyword, đúng không ạ? Và các bạn sẽ phải chú ý và các bạn sẽ chăm chú nghe hơn. Chứ các bạn nếu mà được nghe 2 lần thì các bạn luôn luôn lần thứ nhất không nghe được thì lần thứ 2 nghe lại. Nó sẽ mang cái ý nghĩa chủ quan ở trong cái mindset của mình. Nên là đôi khi các bạn đi thi IELTS người ta chỉ cho các bạn nghe một lần. Nếu mà các bạn không có một cái mindset là chỉ được nghe một lần duy nhất thì mình sẽ bị miss thông tin. Được chưa? Alright, so actually, about the summaries, I think that is okay. Cái này thì cái phần summary này thì mình có thể
skip qua, được chưa? Tiếp theo thì mình sẽ đi đến cái phần là reading. Ở đây thì nó sẽ có hai phần reading khá là dài. Thì reading. So read the expert from a guidebook to the US, then choose a full. Rồi, cái bài này khá tài này, các bạn đọc cho cô nha. Nhanh nha. Mai đang ngủ mà, Mai đang ho à? Ai nhỉ? Tâm Như nè. Bắt được chưa? Tâm Như nè, Tâm Như đọc cho cô nè. Yes. Greeting. When you travel, Đọc đi, đọc cho cô phần greetings. yes, when you travel to another country, it's important to understand the Costumes. custom Custom of the country. the countries. Here are some useful tips for visitors to the US. To the US. Greetings. US. Visiting. When Americans meet someone for the first time, especially in a business, especially in business situations, they usually shake hands. Young people do not usually shake hands in information situations. Kiss on the chest is not a common form of Greeting, form of greeting. Tiếp. As small social events, Americans sometimes greet us person, but normally people say hello to the groups in general. Use a person Title. Title, Mr. Mrs. Dear. Doctor. And last name in business situations or when the other person is short much or then you never use a title with a first name. Now, social event. Hiệp nè, Hiệp đọc cho cô đoạn social event. Do not accept an invitation. Invitation to the event if you don't plan to go. Stainless say something like, I'm sorry, but I have planned the evening. Thanks for invitation for dinner party. Arrive on time, no more than 5-10 minutes later for an informal party. You can arrive and leave at any time. It is difficult to take small gifts like flower or chocolate or chocolate to a dinner party, but not a more informal events. Informal events, right? Rồi tiếp theo nè, Tuấn Anh nè, đọc cho cô food and restaurants. Food and restaurants. In restaurants, Americans often divide the bill so what everyone pays an equal part. If someone says my cheese or I look at it, that person will pay the bill. Don't argue. Just thank the person. If you invite someone to go out to eat, ask if there are food that they can eat or don't like before you choose restaurant. Americans often
often have a potluck dinners. This means that everyone brings a love luck dish to share. To share. Tipping. Khánh Linh đọc cho cô phần tipping. Tipping in the U.S. the normal amount to tip in restaurant is about 15% to 20% is common in a very good restaurant. You don't have to tip in fast food or self-service restaurant. For group of 6% people or more, restaurants sometimes add the tip to the bill. It is common to tip taxi driver about 15%. In hotels, tip car Valid and bellhop are $2 to $3. So do you know what does it mean? Bellhop là cái người bellman ấy mọi người. Bellman or bellhop or bellboy is a person who carries your luggage to your room. Thì mình sẽ gọi là bellhops or là bellman or bellboy. Những cái người mà vác hành lý của mình lên trên phòng ấy thì các bạn cũng phải tip. Yeah, alright. So you have just read about some social customs in the US. Được chưa? Cái từ custom ở đây các bạn đừng nhầm với lại cái customer nhé mọi người nha. Được chưa? Cái từ này nó sẽ có nghĩa là gì ạ? Customs nó có nghĩa là gì ạ? Một số những kiểu như cái phong tục ấy. Được chưa? Những cái phong tục về xã hội. Kiểu như cái phong tục về xã hội mà ở Mỹ. Đó, thì mọi người chú ý nha. Còn cái customer là khách hàng. Rồi, so number one, is it true or false? Mine now. Number one, is it true or false? Number one, false. False, right? Often kiss each other on the cheek when they meet. Right? Có phải chỉ ra không cô? Yes. Nó là So what do they usually do? Vậy mọi người thường làm gì ạ? They usually shake hands. Shake hands, right? Not kiss. Number two, mine now. Ô, bây giờ cô mới gọi em á? Hay cô gọi em quên. Đâu, cô gọi em. Tâm Như. Nhầm, Tâm Như nào. Number two, Tâm Như. Number two, it was you can use title with the first name. For example, Mr. John is full, right? So why is full? So we have to use title with a first name. False, đúng là false. Thế vậy mình dùng với tên nào? The word card of name. It's not first name, it is. Nó phải là cái gì? Nó phải là cái tên gì? Không phải first name mà là tên gì? Never use first name. Thay vì mình sẽ sử dụng đây này, use the personal title Mr, Miss, or Doctor and last name. Đúng không ạ? Mà mình phải sử dụng với lại gì ạ? Last name, never first name. Trong tiếng Anh nhé, mọi người chú ý là chúng ta sẽ không bao giờ gọi tên first name của họ, mà mình sẽ chỉ gọi là last name thôi. Last name nó giống như cái là family name với mọi người. Được chưa? Ví dụ tiếng Việt của mình thì mình dùng cái tên chính đúng không? Không ai dùng tên họ để gọi cả. Ví dụ các bạn sẽ gọi là Miss Hoa. Chứ ví dụ tên của cô là Trần, tên của cô là Trần Thị Hoa đúng không? Thì nếu mà sang tiếng Anh thì các bạn sẽ phải gọi là Mrs. Trần. Đúng không ạ? Miss Trần. Đó. Chứ các bạn sẽ không thể gọi là Miss Hoa được. Đó. Nó sẽ khác biệt như thế nhé. Nên là khi mà các bạn đi làm việc với người nước ngoài thì các bạn chú ý. Now number 3, here please.
Hiệp number 3. Hiệp. Alo. Đâu rồi? Hello. Number 3. Hiệp ơi. Đi đâu rồi nhỉ? Dạ, Nào, em number quay lại 3. rồi. I'm back. Number 3. You shouldn't accept an invitation if you don't plan to go. Is it truthful? Truthful. Truthful. Đọc ở trên cái đoạn này. Truthful. Dạ, thì Social events. social event ạ. Truthful. You shouldn't accept an invitation if you don't plan to go. Truthful. Full. True. Here. Yeah. Don't accept an invitation to an event if you don't plan to go. À, được rồi. Yeah, it's true. You shouldn't. You Em shouldn't. nhìn nhầm trong Đúng này. không? Ở đây là người ta thường là không nên, nhưng mà ở đây là người ta là đừng luôn, đúng không? Đừng. Đó. Ở đây người ta đang sử dụng hai cái ngữ pháp nó hơi Em đọc cái này là cái you should, nó shouldn't, em đọc như là anh should. Thầy đọc thành Nên em should. bảo Chết rồi. Mắt, nên nghĩ lại cái câu trước với câu sau nó đối nhau nên chọn là full. Đọc lại rồi. mắt bị sai rồi. Nào, number 4. Tuấn Anh nào, number 4. Tuấn Anh. Number 4 là 4. Number 4 is it isn't important to arrive on time in an informal party. Thế informal party là em không cần đến đúng giờ à? Informal party. Cái này có cần đến đúng giờ bộ mà You can nó bảo là arrange isn't leave important ấy, at không quan any trọng. time. Đúng không? Đúng không? Ví dụ là for a Vâng. dinner party arrive on time. For an informal you can arrive or leave at any time. Nhưng cái đấy cũng không nên. Được chưa? Ở đây là nó cũng không nên, đúng chưa? Nhưng mà ở đây là isn't important thì nó làm sao? Nó true, đúng không ạ? Isn't important, không quan trọng. Ở đây này, nó bằng với câu này này. For an informal party you can arrive and leave at any time. Được chưa? Đến lúc nào đến, đi lúc nào đi. It's not important, không quan trọng. Number 5. Khánh Linh nào. True. True. It's common for Americans to share the restaurant bill. True. Đúng rồi, true. Đây. Often divide the bill. So, number 6. My, please. Number 6, full. False. Number 6. At a potluck dinner, you should only eat fruit you bring. Yes, it's full, right? Đúng rồi, sai. Mà mình sẽ làm sao ạ? Bring large dish to share. Đúng không ạ? Và họ sẽ share với nhau chứ không phải là họ ăn riêng. Đúng không ạ? Number 7. Tâm Nhi, please. Number 7 is Mercy. 10% in the restaurant. True? Làm Yes. sao? Sao lại true? Mình xem nào. In US, a normal amount to tip in a restaurant is about 15, 15, not 10. but 20% is common. Đúng không? 10% is not. It's not true here. Mà mình sẽ phải hơn nha. 20% cái bill nhiều nhỉ? Tip 20% nhiều thế. Tiếp theo 8. Here please. Hiệp please. Hiệp please. Dạ, con nhớ. The last one. Number 8.
Americans usually tip taxi drivers. Is it true or false? That means when you go, when you take a taxi in America, you have to tip to the driver. Đúng hay sai nhỉ? False. False. Nào đọc lại nào. Đọc lại cái phần tipping ấy. Xem cái từ driver, taxi driver nó ở đâu. Nhầm rồi. Cái đoạn taxi driver, nhìn cái chữ taxi driver. Câu đầu tiên luôn. Normal, tip, true. True, đúng rồi. True, normal, common, đúng không? Có nghĩa là nó common là nó phổ biến. Có nghĩa là em đi là em sẽ phải tip. Thường á, là các bạn ở Mỹ, nếu mà các bạn sống ở Mỹ thì các bạn làm gì thì các bạn cũng phải tip hết. Ở Việt Nam thì ở miền Bắc thì không có cái tục lệ tip, nhưng mà trong miền Nam thì có. Yeah. Thì các bạn, cái đấy nó sẽ là cái cách cư xử thôi các bạn nhé. Cách cư xử ở từng vùng mà khi mà các bạn đến là các bạn sẽ phải biết trước, để khi mà người ta sẽ không có cái sự là phân biệt. Đấy nhá. No, okay, so this is their reading. And we have writing. Mình còn phần writing nữa. Thì cái phần writing này các bạn sẽ viết, về nhà viết được chưa? So you will write about the good and the bad changes in your city. Các bạn sẽ về, các bạn viết cho cô về những cái thay đổi tốt và những cái thay đổi xấu ở thành phố của chúng ta đang ở, hoặc cái thành phố của bạn đang ở. Được chưa? Và các bạn sẽ làm cho cô vào cái gì nhỉ? Midterm. Đây cô sẽ gửi link midterm cho các bạn nha. Các bạn sẽ làm midterm này. Em vào học từ văn 13. Đó, các bạn về làm midterm luôn, làm midterm cho cô nha. Được chưa? Ok. Bài tập về nhà này. Viết về sự thay đổi tốt hoặc xấu của thành phố của mình này, hoặc là nơi mình đang sinh sống này, và làm midterm. Được chưa? Rồi. So, actually this is our lesson for today. Rồi. Đây là cái bài học của chúng ta ngày hôm nay. Được chưa? Vậy có ai có câu hỏi gì cho cô không ạ? So do you have any questions for me? Có ai có câu hỏi gì cho cô không nhỉ? If you don't have any questions for me, so I would like to finish our lesson here. So remember to do homework. Nếu mà các bạn không Nếu viết bài viết này thì mình viết như kiểu nói đâu nhỉ? Tại vì lần trước em cũng làm cái này thì giáo viên cũng đánh là em làm bài viết như bài nói, thì làm thế nào để thay đổi từ bài viết sang bài nói nhỉ? Nó nhìn nó form nó dễ, đúng là bài viết thì phải bài viết đúng không? Thì em sẽ phải làm sao? Như cái tiếng Việt của mình thì khi em viết một bài văn tiếng Việt á thì nó sẽ có mấy phần? 3 phần. Đúng rồi. Thì mình sẽ chia ra 3 phần đúng không? Nhưng mà đây nó sẽ có 2. Trong cái bài văn của em, trong cái thân bài của em, khi mà mở bài nhá thì em sẽ viết, thì em sẽ giới thiệu về cái mà em sẽ viết đúng không? So mình sẽ nói về cái thành phố của mình. Now I'm living in đâu đó đúng không? So thành phố của tôi sẽ có trong bao nhiêu năm, hoặc là trong khi mà trong quá trình tôi sinh sống trong bao nhiêu năm đó, có rất nhiều những cái thay đổi trong thành phố đúng không? Đấy. So there are many changes in my city. So today I would like to write a little bit about my changes in the city. So there, đúng không ạ? Mình sẽ viết về cái gì? Thì mình sẽ nói là so there are 2 things I want to mention here. Có 2 điều tôi muốn đề cập ở đây, đó là gì? The good changes and the bad changes, đúng không? Về thay đổi tốt và những thay đổi không tốt. Sau đó mình liệt kê ra trong cái phần thân bài thì mình sẽ liệt kê ra. The first one I would like to talk about, đúng không? I would like to write about the good changes. Thì mình sẽ đưa cái tùy mọi người nhé, nhưng mà thường mình sẽ nên đưa cái ý tốt lên trước. Đấy chưa? Khi mình đưa cái ý tốt lên thì các bạn sẽ đưa ra cái gì? Thứ nhất, các bạn đưa ra dẫn chứng và các bạn sẽ phải đưa ra ví dụ để một cái bài viết của mình nó ok, đúng không? Các bạn cứ tưởng tượng các bạn viết văn như thế nào thì các bạn viết tiếng Anh y hệt như thế, được chưa? Thì các bạn sẽ phải đưa ra cái dẫn chứng, đúng không? Đưa ra cái câu dẫn. Sau đó rồi các bạn sẽ phải đưa ra cái ví dụ cho cái câu dẫn đó. Ví dụ thay đổi tốt là những cái gì? Ví dụ về environment.
So environment is improved every day. Rồi, cái điều gì để làm cái environment improve every day? Là cái gì? People awareness, đúng không? Về cái nhận thức của con người, đúng không? Về nhận thức của con người thì được làm sao? Được tăng lên, is increased, đúng rồi, is increased, được tăng lên. Because now today, people go to school and people have high awareness. Có một cái gì? Cái nhận thức cao, đúng không? So they understand that environment is very important for the future, for the health, đúng không? Và người ta nhận thức được rằng là gì? Cái môi trường nó rất là quan trọng với sức khỏe của người ta và sức quan trọng đối với tương lai, đúng không? Thì để làm sao để người ta cải thiện được cái tình trạng là môi trường ô nhiễm, phân loại rác này, tiết kiệm phân loại rác này, rồi là vứt rác đúng chỗ này. Đó, thực ra ở Việt Nam chưa làm được cái đấy, nhưng mà các bạn thấy cái gì nó tốt thì các bạn đưa vào và các bạn sẽ đưa ra ví dụ. Được chưa? Mỗi cái mà luận điểm các bạn đưa ra là các bạn sẽ phải đưa ra ví dụ để chứng minh cho cái luận điểm đấy là đúng. Được chưa? Còn ví dụ như cái bad things là gì? Ví dụ nói về cái cơ sở hạ tầng của Hà Nội đi, đúng không? Về transportation system in Hà Nội, đúng không? Thì các bạn thấy nó làm sao? It's quite poor, right? Because every day people have to have to wait or maybe have to travel long hours to go to work, đúng không? Mà mọi người sẽ phải làm sao? Mọi người sẽ dành hàng giờ liền để đi làm, đúng không? Bởi vì làm sao? Because they trust you, they're private, đúng không? The private means transportation. Bởi vì mọi người chủ yếu vẫn sử dụng những cái phương tiện cá nhân. Lý do tại sao? Because the public transportation isn't developed, chưa phát triển, đúng không? Ví dụ em sẽ đọc đề ra là so there's just a public bus, so it's not enough, đúng không? It's not enough for thousands or maybe for millions people, đúng không? Nó vẫn không đủ cho hàng triệu. Không biết Hà Nội có bao nhiêu người đó, thì mình cứ thousand people đi. Đó. And actually isn't convenient. Nó vẫn chưa được convenient. Được chưa? Rồi tiếp theo là gì? Có cái đường sắt trên cao, đúng không? Yes. There are some port here. Some port. Có một số điểm ở đây, đúng không? So there is a train station, đúng không? High train station, but it's just fixed in some areas. Nhưng mà nó chỉ có phục vụ trong một số những cái điểm nhất định thôi. Đó, và mình có thể ra về cái điểm của nó là gì? Về cái thời gian xây dựng, đúng không? Nó chậm. Đó. Thì đấy là mình sẽ đưa ra những cái bad changes. Thì mình thấy cái gì xấu thì mình bôi vào, còn mấy cái gì tốt thì mình đưa ra ví dụ. Nói chung là các bạn sẽ thấy lấy được những cái ví dụ thôi. Ở Hà Nội hoặc là ở thành phố của các bạn. Hà Nội thì không mấy phát triển mấy, hay là do cô không đi nhiều nên cô sẽ không thấy nó phát triển mấy.